Đây là siêu phẩm cung lông chở gỗ ở trên đồi xuống này nha các bác nhá. Các bác tham khảo mộ cung lông Tuyên Quang nhá. Con này đời khá là sâu rồi. Nhưng mà đời mới bây giờ nó chở gần gấp đôi con này nhá. Con này thì đời Tống Mãn Thanh rồi. Con này đóng được khoảng 8-9 năm rồi. Vẫn chiến đấu tốt. Đấy, Tuyên Quang này anh em nhá. Rồi em bán cho các bác nhá. Để em rất là bận, không có thời gian review cho các bác. Thì mỗi lần bán gỗ thì em thì có thời gian để review cho các bác thôi, còn đi các đồi khác thì không có thời gian đâu các bác nhé. Con này chắc là phải tầm khoảng 7 tấn, chắc tầm 7 tấn nha các bác nhé. Con này chỉ máy nổ 30 thôi, 2 cầu 2 phun quất trợ lực cầu nguyên bản, máy nổ quang chai 30. Dòng này nó là dòng yếu yếu rồi đây, cái gỗ như em này bán đây các bác nhé. Đấy, review cho các bác rồi, thực sự ra cũng rất là bận, không có thời gian đi các đồi để review, nó còn đẳng cấp hơn những cái đồi này, thì đồi như em toàn đồi thấp rồi các bác nhé. Hello anh em nhá, lại là em Long Tuyên Quang nha. Hôm nay lại review giới thiệu cho các bác mấy siêu phẩm công lông nhá. Anh em bạn bè có nhu cầu mua bán trao đổi công lông cũ mới thì alo ủng hộ em Long nhá. Bác em thì về và bán luôn tháng tầm khoảng 10-15 con các bác nhá. Các bác có nhu cầu thì ủng hộ cho em Long, alo trực tiếp em số điện thoại 0966 029 666 các bác nhá. Anh em thì chuyên mua bán trao đổi và đóng mới tất cả các loại công lông tự chế và máy trộn bê tông nha. Anh em có nhu cầu mua bán thì alo ủng hộ em Long nha. Hoặc các bác có biết anh em bạn bè bán thì alo gửi ảnh cho em thì em sẽ có hoa hồng cho các bác nha. Các bác giới thiệu cho em sẽ có hoa hồng cho các bác. Hoặc các bác biết anh em bạn bè cần mua hoặc trao đổi gì thì cứ liên hệ với em Long. Hoặc các bác có nhu cầu mua bán trao đổi hoặc là đóng mới thì alo trực tiếp em Long sẽ tư vấn cụ thể cho các bác nhá. Vì thực sự ra ở trên này thì cũng nhiều khi cũng chỉ là chung vui thôi. Thực sự ra là em Long cũng khá là bận, không có thời gian để lên đồi review cho các bác những con công lông siêu phẩm của Tuyên Quang. Nó lên đồi chở gỗ rất là đẳng cấp các bác nhé. Đây là thực sự là anh em chở trên đồi về thôi, qua xưởng chơi thì em quay để giới thiệu đến anh em tham khảo đấy nha các bác nhé. Đấy, con này thì là xe nhà em đóng ra này, tất cả khu này là xe siêu phẩm nhà em đóng ra rất là nhiều. Vì thực sự ra là em thì anh em bạn bè nhiều khi là ở xa thì không ủng hộ em Long đâu, vì thực sự ra là nhà em đóng xe ra rất là đắt các bác nhá. Nhưng mà tiền nào thì của đấy các bạn. Thực sự ra là những con xe chất lượng thì không thể rẻ đấy các bác nhá. Thực sự ra là anh em mà ở xa mà chỉ so sánh cái không lông với cái không lông thì rất là khó. Nhà em đóng ra thì như những con này các bác này, con này là em vừa mới ra xưởng được cả 2 hôm nay này. Nhưng mà thằng em chủ xe chạy cái này chuyến thứ 2 này. Con này là em đóng ra là cả tời nhé các bác nhá, là 215 triệu các bác nhá. Còn nếu mà các bác đóng không tời là 200. Nói chung là rẻ cũng có, nhưng mà thực sự các bác là rẻ thì đem đồ chắp vá vào để cho các bác về dùng không chạy đâu. Người ta chỉ đóng thành cái xe để cho các bác về làm cảnh là chết. Mình xác định luôn là ngon, bổ rẻ không có đâu các bác nhá. Mình cứ phải xác định luôn ở trong đầu. Thế về trên thực sự ra thời buổi bây giờ làm gì còn ai làm được ngon bổ rẻ đâu. Thì một con xe này bọn em đóng ra trừ hết chi phí đi chắc bọn em được lời được tầm khoảng 5-6 triệu. Và trong khi đó đằng sau còn phải bảo hành cho các bác cầu máy số 3 tháng. Mà thực sự ra các bác về chạy không may nó xảy ra một vấn đề về cầu số máy là bọn em còn lỗ luôn, chứ không có lãi lờ gì ở cái công lông này nhiều đâu các bác nhá. Nhiều khi là anh em cứ nghĩ bảo đóng một công lông người ra lãi vài ba chục, không có đâu các bạn. Thực sự ra là con nào tốt thì được tầm khoảng 8 triệu đó là tốt lắm rồi. Vì công cán rồi mọi thứ đồ đạc lên rất là nhiều. Vì mình đóng cẩn thận, làm cẩn thận như là nó giá thành nó rất là cao. Và thực sự ra là để mà bôi đóng ra thành cái không lông thì có thể đóng tầm 150, 160 vẫn đóng được các bác nhé. Nhưng mà thực sự ra là đóng cái chất lượng tầm đấy khẳng định luôn với các bác, 100 con thì cả 100 con về không chạy được. Đấy, còn các bác mà có nhu cầu ủng hộ em Long thì các bác cứ liên hệ trực tiếp em số điện thoại 0966 029 666 các bác nhé. Địa chỉ em là km 16 xã Tứ Quận, huyện Sơn, tỉnh Tuyên Quang, cách đường quốc lộ 22 km. Nhà em thì chuyên đóng mới và mua bán trao đổi tất cả các loại xe tự chế và máy trộn bê tông. Đấy, các bác có gì thì liên hệ trực tiếp em. Còn con này thì đây em đóng là cầu sau 3,5 tấn các bác nhé. Đây, nói chung là anh em có thể đóng cầu 2,5 tấn và 3,5 tấn đều được. Nhưng mà chu cầu 3,5 tấn thì nó to thì đi sẽ bí xe hơn các bác, nhưng mà nó sẽ bền hơn. Đấy, con này thì cầu sau 3,5 tấn này, phụ treo 3,5 tấn này, và cầu trước là cầu 2,35 tấn các bác nhá. Lốp con này là lốp 825/16, có ghế hơi, có hơi. Thực sự ra thì con này thì anh em đóng thì em khuyên chân tình với anh em là phun hơi. Nhiều khi anh em bảo là phun hơi nghe cho nó sướng mồm thôi, nhưng mà thực sự là phun hơi thì chả ra cái trò ma gì đâu, hỏng hết số các bác nhé. Các bác chỉ lên đóng là ben hơi này
và phụ đấu đầu hơi đấy các bác nhá. Còn cái đằng sau kia thì không nên đóng bằng hơi, vì thực sự ra đằng sau là nó không có đồng tốc. Thế là các bác mỗi khi là anh em mà vào khối phụ ấy thì anh em biết rồi, nó rất là mắc, phải lựa vào được, nên là mình dùng hơi mình ép vào thì sẽ hỏng hết bánh răng các bác nhá. Nói chung là nhiều khi anh em cứ quảng cáo bảo phun hơi nghe cho sang mồm dễ bán xe thôi, nhưng mà với quan điểm của em Long thì thực sự ra là các bác không nên dùng phun hơi, mà các bác chỉ nên đóng ben hơi và phụ đấu đầu hơi đấy các bác nhá. Còn nhà em đây thì là đóng xe hoàn toàn, em đóng bằng tời động cơ xe máy các bác nhá, đảm bảo các bác là ngon, bổ, rẻ, khỏe, không có loại nào hơn loại đó các bác nhá. Các bác lưu ý, em thực sự ra em đã đúc kết và thử tất cả các loại tời rồi. Tời động cơ xe máy này là đẳng cấp nhất, kéo con xe này nhá. Với cái cáp này các bác nhá, cáp này là cáp 12 luôn, nhưng mà nếu mà thực sự ra các bác đưa vào số chậm mà các bác rít đứt cái cáp này luôn. Nhà em đây là đứt cáp rất là nhiều, còn thực sự ra là các bác là cái tời thủy lực đắt hơn mà kéo không ra một hệ thống gì, kể cả tời cơ rất là lằng nhằng phức tạp. Các bác cứ chơi tời động cơ xe máy cho em. Nhà em đóng xe mới ra hoàn toàn em đóng bằng tời động cơ xe máy này chứ không đóng loại nào khác các bác nhá. Thì thực sự ra em đã đúc kết rồi, vừa rẻ vừa khỏe mà hiệu quả, các bác dễ sửa. Kể cả cái cục động cơ này cái con là hỏng thì các bác không thích, các bác vứt đi, các bác mua cái động cơ xe máy cũ người ta bán ra chỉ 5-700 thôi, rất là đơn giản. Còn các bác chơi vào tời thủy lực vừa yếu mà thực sự là sau này sửa chữa rất là khó. Các bác có nhu cầu thì cứ alo trực tiếp với em thì em sẽ tư vấn cụ thể cho các bác. Còn thực sự ra thì nhiều quan điểm, nói chung là mỗi anh em một quan điểm. Ở đây thì em nói theo phương diện của em hiểu biết thôi. Còn anh em thì có khi là anh em hiểu biết hơn em thì anh em có thể tư vấn lại ngược lại cho em để em rút ra kinh nghiệm để có thể hoàn thiện những con xe tốt hơn để phục vụ các bác. Còn đây là theo gọi là ý kiến cá nhân của em thôi các bác nhá. Còn các bác thì có thể biết hơn em thì các bác có thể tư vấn cho em để em đúc kết ra những cái gì hay để đóng ra những con xe tốt để phục vụ các bác. Còn phương châm nhà em thì là em đóng xe ra khẳng định luôn là không rẻ các bác nhá. Riêng các bác đến với em Long thì kể cả là xe cũ hay xe mới em bán ra đều không rẻ. Nếu như con xe mà em đã làm nên em bảo là khẳng định chất lượng thì sẽ không rẻ, nhưng mà thực sự ra thì đằng sau đấy em vẫn có những con xe rẻ, xe lỗi, xe kém chất lượng để bán. Nhưng mà thực sự ra là anh em đến mua thì em sẽ nói thẳng luôn vào vấn đề, rõ ràng quan điểm luôn chứ không bao giờ em úp mở các bác nhá. Kể khi em quay xe những con xe nó có lỗi gì ấy, thì là em sẽ quay rõ lên luôn. Thế thường là anh em bán xe là sẽ chụp ảnh giấu đi những cái phần lỗi, đưa những cái phần đẹp lên, nhưng mà với phương châm của em thì em không làm như thế các bác nhá. Đây là con này cũng là xe nhà em vừa mới ra xưởng đây, nhưng mà anh em toàn anh em gần nhà ủng hộ đóng thôi. Con này thì đang bị tụt ben thì em đang xử lý lại cái tháp ben này các bác nhá. Thì khi tháp ben này đóng vào nó là tháp ben cũ, cái sốt cái chiếc nó kém thì em đang cho anh em chỉnh sửa lại thì để nó hơi tụt ben một tí thôi, không có ảnh hưởng gì hết. Con này em xuất xưởng được 5 hôm rồi. Đấy, em bác chủ hôm nay thì toàn anh em ở gần thôi, thì cả những con xe đây em đóng đây thì anh em quanh đây thôi, anh em chở gỗ hàng ngày qua xưởng thôi các bác nhá. Các bác có gì thì cứ alo cho em. Còn kia siêu phẩm nha, nếu mà em không bảo dưỡng con này em bán rất là rẻ các bác nhá. Con này thực sự em có quay video này, con này chính xác này em bán ra là 36 triệu này các bác này. Đấy, đây là 2 cầu 2 phụ, con này là bót cơ, em bán 36 triệu thôi. Nhưng mà sau khi anh em con này thì em đã chốt cọc cho anh em ở Lào Cai và bao dọn bao chất, nhưng mà nó lại phải là 68 triệu các bác nha, nó không còn ở mức là 36 triệu nữa đâu. Vì đây là con này là em thay cả bót, con này trước còn là bót cơ này các bác này. Đấy, con này thì là 68 triệu em đang bị hoàn thiện để bàn giao về cho anh em Lào Cai này. Con này không có cabin này, bây giờ em phải đóng một cabin mới này. Còn bên đây thì con này thì em cũng đang chuẩn bị hoàn thiện để bàn giao về cho anh trai ở Điện Biên nhé. Các anh thực sự ra là rất tin tưởng em Long, các anh mua xe không đến xưởng mà không cần xem xe luôn. Đây là em tự làm bằng lương tâm nghề nghiệp của mình thôi. Các bác ở rất là xa, các bác tin tưởng thực sự ra là các bác mua xe cọc không cần đến xem xe luôn. Thì thực sự là anh em cũng theo dõi video của em nhiều rồi. Nhà em thì có lời em nói thế, thực sự ra buôn bán thì chân tình với các bác thì ai buôn cũng phải có lãi thôi, nhưng mà mình làm sao phải đúng lương tâm các bác nhá. Con này thì em cũng đã chốt kèo, con này 2 cầu 2 phụ, bót trợ lực cầu nguyên bản, máy ô tô, nhưng con này thì nó là phanh dầu. Em đã chốt cọc chốt kèo cho thằng cu em ở Yên Bái, cũng đang chỉnh sửa chuẩn bị hoàn thiện cho sang Yên Bái cho em đây. Đây hoàn toàn ở đây là em là hoàn toàn động cơ xe máy các bác nhé. Đây các bác không quay bảo em nói sai, đây cho con bên kia có động cơ xe máy có kìa. Đấy, tất cả là động cơ xe máy hết, đúc kết lại nhá, em đã đúc kết rồi. Trời, động cơ xe máy rất là khỏe các bác nhé, mà dễ sửa đây các bác. Con này trời động cơ xe máy này, đặc sản của em ra hoàn toàn em nắp bằng tời động cơ xe máy hết, vì là tư vấn cho anh em. Còn rồi anh em thích tời thủy lực thì em có nắp tời thủy lực cho anh em, nhưng mà chân tình các bác là tời thủy lực là không ăn thua đâu. Các bác cứ nghe em, các bác cứ chơi tời động cơ xe máy thì em là ok các bác nhá. Đấy, các bác có nhu cầu thì cứ liên hệ trực tiếp với em, hoặc các bác thấy cái gì hay là cái gì em nói không đúng thì các bác cứ tư vấn cho em cụ thể. Đây em tời động cơ xe máy đây các bác nhá, tất cả đấy nhà xe thì em đóng ra là hoàn toàn tời động cơ xe máy hết. Đấy, và bên đây các bác này em vừa về mấy con này này siêu rẻ đây,
Nói chung là xe thì em vứt giải rác linh tinh chứ không phải ở nguyên bãi đâu. Bãi rửa xe vài con rồi ở trong nhà em 1-2 con. Cái con này là máy trộn bê tông này các bạn này. Bác nào mà vào việc con này thì khá mới nhá. 2 cầu, 2 phụ, bót trợ lực, máy ô tô, phanh hơi lúc kê. Con này là gầm giống như kiểu công lông luôn các bác nhé. Mà hệ thống bom trộn là bom riêng này, máy nổ riêng này, đi số trộn riêng này các bác này. Số trộn là có cả phụ rồi nha các bác nhá. Số trộn số ô tô nhá. Máy nổ quang chai 36, con này là trang chai các bác nhá, không phải là quang chai. Bom này là bom 2,5 khối các bác nhá. Con này là siêu mới luôn, thực sự các bác là con này bác chủ đóng ra chạy gọi là mới được một chương trình thôi. Nhưng mà do điều kiện kinh tế là bác đã phải bán đi để chi trả tiền công nhân cho anh em, nên là thực sự ra là con này nó gọi là siêu mới đấy. Đấy, bác nào đúng chân thì liên hệ trực tiếp em sẽ tư vấn có giá cụ thể cho các bác, gửi ảnh chi tiết cho các bác. Còn con này em bao hoạt động cụ ngon lành luôn các bác nhé. Đây là có nhìn các bác này. Thực sự ra là dòng máy trộn bê tông thì các bác biết rồi, là 1-2 hôm mình nhìn nó bữa ngay có gì đâu. Đấy, con này thì 2 cầu 2 phụ, bót cơ này, cầu bưởi này, giá siêu rẻ luôn này. Con này nếu mà anh bác nào vào việc em để cho các bác là 38 triệu các bác nhé. Đấy, 38 triệu nói luôn là không dám nói ngon các bác nhá. Muốn ngon thì phải làm đấy, nhưng con bên kia em làm nên mới ngon được đấy. Bác nào đúng chân thì liên hệ trực tiếp em. Xe thì còn khá là vuông vắn, sàn thì mục rồi. Đây em quay cho các bác này. Đây, sàn là khẳng định luôn là tầm này, những con này nó đóng được tầm khoảng 9 đến 10 năm rồi các bác nhé. Nói chung là xe thì nó vẫn chạy vẫn ok thôi. Nhưng mà con này là sàn nó mọt, bóc sàn như thay là ok các bác nhé. Cánh thùng cánh chết thì còn khá là vuông vắn. Đấy, các bác có nhu cầu thì đây kẻ kho te để bán luôn các bác nhé. Con này thì em có lên video này, em mà chưa thấy bác nào vào việc được đây, bác nào vào việc thì em bán luôn nhá. Em có ý tưởng đổi xe nên là bán con này thì bao chất cho các bác nhé. Nhưng mà sơn thì còn tầm khoảng 80% các bác nhé. Lốp mới cả dàn, điều hòa mát, máy nổ êm, xe không đâm đụng, bao chất luôn, keo gì keo chỉ thì còn zin luôn các bác nhé. Kia kho te đời 209, số tự động, xe nhập khẩu các bác nhé. Đây này, đấy, xe thì còn khá là chất đây các bác. Nhưng mà cần có nhu cầu thì cứ alo cho em sẽ gửi ảnh chi tiết cụ thể cho các bác. Máy con này thì bao chất, lốp bao mới cả dàn, xe bao không đâm đụng, và quên, nói chung là xuất sát linh tinh thì sơn tỉa đã có. Còn tầm đời 209 này mà bảo là chưa sơn thì thực sự các bác là nói láo thôi. Không sơn tầm này đừng nói không sơn các bác nhá. Còn đây con này cũng bán luôn này. Con này thì giá hơi căng, thời điểm là trước mua đắt bây giờ lỗ nhiều lắm. Con này thì để anh em đi phục vụ của chợ đồ biết rồi. Nhưng mà bác nào vào việc vẫn bán nhá. La Chetti đời 2010 các bác nhá. Con này thì vỏ vẻ khá là mỏng, xe nói chung còn chất lắm. Nhưng mà thực sự các bác là con này thì giờ này thì lỗ nhiều lắm. Nói chung là bán cũng được, không bán được. Nhưng mà con Forte là bán các bác nhé. Đang là đúng chân thì liên hệ với em sẽ tư vấn báo giá, gửi ảnh chi tiết cụ thể cho các bác. Còn trên bãi thì em còn rất là nhiều xe, không quan trọng là thôi, thực sự là nó quay dài nó cũng loạn nên các bác rất khó hiểu. Thì thôi các bác có nhu cầu thì cứ alo trực tiếp với em. Đúng em sẽ lựa đến cái tầm tiền của các bác cần như nào em sẽ tư vấn cụ thể cho các bác. Các bác có gì cứ liên hệ trực tiếp với em Long, số điện thoại 0966 029 666 các bác nhé. Thì em sẽ tư vấn cụ thể cho các bác hơn. Thực sự ra thì xe thì em cứ ra vào liên tục mà nhiều khi là quay nhiều quá thì nó cũng thành ra nó bị loạn nhàm, nên là anh em nhiều khi chẳng biết con nào và con nào nó cũng rất là khó các bác nhé. Đây em quay gọi là điển hình. Còn xe bãi rửa xe cách đây 500 m em còn 3-4 con ở đấy nữa. Đấy, và trên đây thì còn hơn chục con này. Trong nhà em này còn một con nữa. Nói chung là lúc nào ở trong nhà em có khoảng 10-15 con các bác nhé, để phục vụ các bác. Các bác có gì thì yêu quý em Long thì liên hệ trực tiếp với em, gửi ảnh chi tiết báo giá cụ thể cho các bác. Thế các bác có gì thì liên hệ trực tiếp với em Long nhé.